Cái món cá cuốn với cả lá lốt ở trên top này không biết ông nào nghĩ ra mà ăn cuốn kinh khủng. Tưởng không cuốn mà cuốn không tưởng. Cá thì chỉ cần ướp với cả một chút hạt nêm, hạt tiêu thôi. Rồi các bác mang cuốn với cả lá lốt ở bên ngoài. Đơn giản đúng không? Không hề cầu kỳ mà không hiểu sao cái vị của nó rất là hợp nhau luôn. Các bác pha thêm một chút cái bột chiên giòn lỏng lỏng thôi nhá. Dùng cái loại mà nó không có vị gì các bác ạ. Làm như thế này giá nó đơn giản mà nó không bị bắn, nó lại còn giòn nữa ý. Các bác chấm với tương ớt hay là nước mắm chua ngọt thì đều ngon nha. Mà tôi còn thích kiểu nhiều lá lốt ý. Lá lốt nó chiên lên nó giòn, nó thơm ngon cực. Các bác mà bị bí món ăn mỗi ngày ý thì thêm luôn cái món này vào thành một gợi ý đi nhá, rất là nên thử luôn. Mời các bác chén cùng tôi nha.